Buông ra, ta xem ai dám. Ta cứ tưởng là ai, hóa ra là kẻ nằm trên giường như cái xác không hồn. Lại tỉnh lại rồi. Ta vậy mà đã trở về 400 năm trước. Muội muội, cha mẹ, đời này ta nhất định sẽ bảo vệ mọi người chu toàn. Con ơi, đừng bận tâm đến bọn ta, mau đi báo quan đi. Con ơi, con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Cha mẹ con đã về rồi. Về được là tốt rồi. Lên cho ta, lấy mạng thằng nhãi này. Dám làm tổn thương người thân của ta, không thể tha thứ. Quỳ xuống cho ta. Ngươi dùng yêu pháp gì vậy? Giải. Ca, muội muội, mẹ, cha, con ơi, con tỉnh lại rồi. Con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Quả nhiên, yêu pháp này có giới hạn thời gian. Món nợ hôm nay chúng ta coi như đã kết thành rồi. Lên cho ta, Triệu đại nhân, lấy mạng nó. Triệu đại nhân. Các người muốn mất mạng sao? Được. Đại nhân, tha mạng cho ta. Đại nhân, con ơi, Triệu gia thế lực lớn, chúng ta không đắc tội nổi đâu. Thả hắn đi. Đúng vậy, ca. Đại nhân, từ xưa đến nay nợ thì phải trả. Đó là lẽ trời. Tiểu nhân cũng là phụng mệnh làm việc thôi. Đúng. Đại nhân, đây là giấy nợ, ngài giữ lấy. Đại nhân, vậy giờ chúng ta có thể đi được chưa? Ta cho phép các ngươi đi chưa? Ngươi có biết sau lưng ta là Triệu? Ngươi thế này là muốn bị Triệu công tử. Cái tát này là dành cho Triệu Thanh Vân. Về nói với hắn, ngày khác ta sẽ đích thân đến tạ ơn. Rút lui cho ta. Con ơi, con hôn mê 1 năm, sao lại luyện được tuyệt thế võ công vậy? Dương Nhi, con trượt chân ngã xuống sườn núi. Là Trần Vĩnh Lượng cứu con về mà. 400 năm trước, chính là cái tên hỗn trướng Trần Vĩnh Lượng đó đã đẩy ta xuống vực thẳm. Vậy mà còn giả làm người tốt. Con ơi, về được là tốt rồi. Con ơi, ca, con ơi, huynh sao thế? Không sao, con điều tiết chân khí một chút là được. Nghe đồn thế giới có hàng vạn vị diện. Ta đây là trùng sinh, quay trở lại vị diện khác. Tu vi cũng bị thiên đạo phương này áp chế sao? Vẫn nên chăm chỉ tu hành, khôi phục thực lực thôi. Mẹ, phu nhân. Mẹ, mau dìu vào trong nhà đi. Mau đi. Tiêu rồi. Ta vẫn chưa thể vận dụng chân nguyên. Để ta bắt mạch xem sao. Là thiên cương chi độc. Ca, thiên cương chi độc là gì vậy? Thiên cương là đại năng tu chân độ kiếp thất bại, vì chấp niệm quá sâu mà thi thể không tan. Máu của hắn sẽ từ từ hút cạn sinh mệnh của một người. Biết làm sao bây giờ? Thiên cương chi độc này nếu như không tìm ra thuốc giải thì sẽ theo mẹ luân hồi chuyển kiếp không dứt, đời đời kiếp kiếp chịu nỗi khổ này. Nhưng dù độc này tàn ác, con đã trở về, sẽ có cách cứu mẹ. Ca, huynh thực sự có cách giải độc này sao? Tin ta,
Người Tần ra đâu? Mau cút ra đây cho ta. Tôn tỷ, sao tỷ lại đưa con gái đến đây? Lão Tần, đừng làm bộ như chúng ta thân thiết lắm vậy. Chào bá mẫu. Cái đồ sao chổi nhà ngươi vậy mà vẫn còn sống, nằm trên giường làm người thực vật cả năm trời, mà nay lại tỉnh lại rồi. Tôn tỷ, con trai ta tỉnh lại là chuyện đại hỷ trong nhà ta. Tỷ đưa con gái đến chúc mừng sao? Chúc mừng. Lão Tần, hôm nay bọn ta đến là để từ hôn. Mẹ, giọng điệu của người đừng nặng nề thế. Dù sao hai nhà chúng ta cũng là thế giao mà. Con gái, mẹ mà không nói nặng lời, lẽ nào lại để con chịu khổ ở nhà họ sao? The film was translated and narrated by M. Media. Long Doanh Doanh, con gái độc nhất Long gia. Long Nguyệt, gọi ta là Long Doanh Doanh. Ngươi chính là kẻ hứa hôn từ trong bụng mẹ của ta, Tần Dương đó sao? Chỉ là trông giống thôi sao? Hứa hôn từ trong bụng mẹ gì chứ? Con ơi, mẹ con và bá mẫu con là bạn thân từ thuở nhỏ nên mới định ra hôn ước này. Mấy năm nay nhà họ phát triển vượt bậc, còn nhà chúng ta lại ngày càng sa sút, nên người ta từ hôn cũng là lẽ đương nhiên. Lão Tần, môn không đăng, hộ không đối, chỉ có thể trách Tần gia các người không biết phấn đấu. Hiện nay có không ít danh gia vọng tộc muốn liên hôn với Long gia bọn ta. Mối nghiệt duyên này tốt nhất nên cắt đứt cho sạch sẽ. Tần Dương, huynh cũng đừng trách mẹ ta ăn nói khó nghe. Ta thích võ giả mạnh mẽ, hơn nữa cũng không chấp nhận kết hôn với một người mà ta hoàn toàn không quen biết. Tần gia tiểu tử, hạng tá điền, chân lấm tay bùn như ngươi, tốt nhất là tìm một nơi tử tế mà sống qua ngày. Long gia bọn ta, ngươi không với tới nổi đâu. Mẹ, chúng ta đến để thương lượng cho tử tế, chứ không phải để thế hiếp người. Con gái ngoan của mẹ, nếu chúng ta nói năng tử tế thì hạng dân nghèo như họ chịu đồng ý từ hôn sao? Long tiểu thư, cô có biết ở kinh thành bị từ hôn là nỗi sỉ nhục cực lớn không? Long gia chúng ta bội ước trước. Đây là thanh long thảo ngàn năm, mọc ở vùng cực hàn hoang vu, xem như là bồi thường từ hôn đi. Thanh long thảo, Long gia ra tay quả nhiên hào phóng. Nếu có tiên thảo này hỗ trợ, đúng là có thể giúp ta tăng thêm không ít tu hành. Vậy, Long tiểu thư, nếu cô đã kiên quyết như thế thì ta đành cung kính không bằng tuân mệnh vậy. Huynh đã suy nghĩ kỹ chưa? Kỹ rồi. Cây thanh long thảo ngàn năm này chính là vật trao đổi để hủy bỏ hôn ước với ta. Kỹ rồi. Vậy huynh không có đòi hỏi thêm gì sao? Chẳng lẽ vẫn còn thanh long thảo sao? Cây thanh long thảo này quả thực chỉ có một cây duy nhất thôi. Con gái ngoan của mẹ, con thấy chưa? Những kẻ này ấy mà, con cứ tỏ ra tử tế một chút là chúng sẽ đòi hỏi nhiều hơn. Hôn ước đã hủy, từ nay về sau hai nhà chúng ta không còn bất cứ liên quan gì nữa. Cái chốn khỉ ho có gái này, ta không muốn ở thêm một khắc nào nữa. Đi thôi. Trần Vĩnh Lượng, tránh ra, đừng cản đường ta. Mẹ, con mụ điên từ đâu ra thế này? Lắm lời thật. Ngươi dám tát ta, lên cho ta. Trần Vĩnh Lượng, ngươi đang làm gì thế? Tần bá phụ, người đàn bà này kiêu căng ngạo mạn, quả thực không biết tốt xấu. Ta dạy dỗ bà ta một chút, thế thì cũng không phải là lý do để ngươi ra tay đánh người. Đánh thì cũng đã đánh rồi, bà ta còn muốn thế nào nữa? Trần Vĩnh Lượng.
lâu rồi không gặp. Tần Dương, ngươi thực sự tỉnh rồi sao? Tần Dương, khoảng thời gian con hôn mê đều là Vĩnh Lượng đến nhà giúp đỡ đấy. Con đúng là đã kết giao được một người huynh đệ tốt rồi. Cha, hắn chỉ là một tên lừa đảo, mặt người dạ thú thôi. 1 năm trước, chính là hắn đã đẩy con xuống vực sâu. Không phải chứ, điều này sao có thể chứ? Tần Dương, nếu ngươi đã tỉnh lại thì ta cũng chẳng có gì phải che giấu nữa. Trần Vĩnh Lượng, ngươi đúng là kẻ vô liêm sỉ. Hôm nay ta phải đưa mẹ và muội muội ngươi đi. Muội muội ngươi là cực âm chi thể, mẹ ngươi lại bị lão tổ bồi dưỡng thành huyết nô, có thể giúp ta và lão tổ tu luyện. Đó là phúc phần mà bà ta đã tu được từ kiếp trước. Hóa ra mẹ và muội muội đều là do tên súc sinh Trần Vĩnh Lượng này hại. Kiếp trước ta ngu muội đến thế, lại coi ngươi như huynh đệ ruột thịt. Giờ nghĩ lại, tất cả đều là mưu đồ từ trước. Hôm nay ta sẽ khiến ngươi mất mạng tại đây. Tần Dương, tên nhãi danh nhà ngươi, chẳng lẽ muốn báo thù sao? Vậy mà có thể đánh thắng 2 tên thị vệ của ta. Thực lực kẻ này không thể xem thường, ít nhất cũng là võ giả cảnh giới ám kính. Chỉ là ám kính mà thôi, cũng dám cản rỡ trước mặt ta. Tần Dương, ngươi có biết võ giả ám kính là sự tồn tại mạnh mẽ thế nào không? Loại dân thường như ngươi, hắn chỉ cần một chưởng là có thể lấy mạng ngươi. Chẳng qua cũng chỉ là một tên võ giả, trong số các tu sĩ cũng chỉ là tồn tại cấp thấp nhất. Tần Dương ta búng tay là có thể lấy mạng. Còn tu sĩ, còn búng tay là lấy mạng cơ đấy. Tần Dương, 1 năm hôn mê vừa qua, e là ngươi bị điên rồi. Dám nói ra những lời khoác lác như vậy. Mẹ, mau tìm cha con cầu viện đi. Không được, ta chịu cái tát này chỉ là chuyện nhỏ. Hôm nay không cần vì một Tần gia nhỏ bé này mà phải để cha con ra tay. Nhưng mà, không có nhưng mà gì cả. Đây là chuyện của Tần gia. Sinh tử của bọn họ thì có liên quan gì đến ta? Tần Dương, trên người ngươi không có chút nội lực, cũng chẳng có linh lực. Nếu như ngươi chịu rút cạn máu của mẹ ngươi, rồi giao muội muội ngươi cho ta, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Ngươi thật sự quá ngây thơ rồi. Xem ra ngươi rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Đã biết được bí mật này thì hôm nay ngươi mất mạng chắc rồi. Tuy ta đã mất hết tu vi, nhưng ta đã dung hợp được thần thạch này, sức mạnh cơ thể vẫn vô cùng cường hãn. Tần Dương, ngươi mất mạng đi. Chuyện này sao có thể? Lão tổ quả nhiên không thể giữ ngươi lại. Một kẻ hôn mê như ngươi tỉnh lại mà lại có thực lực như thế này. Ngươi rốt cuộc là ai? Ta là ai sao? Ta chính là ta. Ta là Tần Dương. Tần Dương này, không ngờ lại là một võ giả mạnh mẽ. Đồ tiểu nhân hèn hạ nhà ngươi, ta lấy mạng ngươi ngay bây giờ. Tần huynh tha mạng. Tần huynh, tất cả chuyện này đều là do lão tổ ép buộc ta làm. Xin ngươi hãy tha cho ta lần này đi. Chẳng lẽ chuyện trên đỉnh núi Nam Sơn ta bị ngươi đẩy xuống lại có ẩn tình gì sao? Chẳng lẽ ta đã trách lầm ngươi rồi? Nhập, cung nghênh lão tổ giáng lâm. Tần Dương, đồ ngu xuẩn nhà ngươi, chẳng lẽ còn tưởng rằng ta thực sự coi ngươi là huynh đệ sao? Ta chỉ là muốn kéo dài thời gian để mời lão tổ nhập thân lấy mạng ngươi mà thôi. Lão tổ Trần gia chẳng lẽ chính là vị đại tu hành giả từng bế tử quan năm xưa, Trần Hành Chu? Hắn vẫn còn sống sao? Cũng còn có kẻ biết nhìn hàng đấy. Lão tổ đạt được cơ duyên lớn, đã điểm hóa ta, bảo ta trừ khử Tần Dương, lại còn bắt ta hạ độc lên người mẹ của Tần Dương, hút cạn sinh khí của bà ấy để dâng cho lão tổ tu luyện, rồi còn đem Tần Nghệ luyện thành lô đỉnh. Đại tu sĩ gì chứ? Chuyện này phải làm sao đây? Chẳng lẽ trời muốn diệt Tần gia ta? Lão tổ sắp tới rồi. Tần Dương, ngươi tiêu đời rồi. Ngươi là kẻ nào mà lại có thể ép chắc của ta phải sử dụng linh phù mà ta ban cho? Tại hạ Tần Dương. Cái gì? Ngươi thế mà vẫn chưa mất mạng? Thằng nhóc đó thế mà không lấy mạng được ngươi? Sao nào?
Ta và ngươi không thù không oán, sao lại muốn hại ta? The film was translated Cũng may and mạng ta chưa tận. narrated by M Media. Các ngươi là tu tiên giả, chẳng lẽ không nên phổ độ chúng sinh, từ bi vì thiên hạ sao? Đừng nói nhảm nữa. Trần tiên sư, tiểu nữ thất ngôn, xin ngài đừng để bụng. Bản tọa đi con đường tu la đạo, phổ độ chúng sinh, từ bi vì thiên hạ, thì có liên quan gì đến bản tọa? Hôm nay các ngươi đã mạo phạm bản tọa, các ngươi hãy quyên sinh đi. Bảo bọn ta quyên sinh. Quyên sinh là ta ban cho các ngươi được mất mạng tử tế. Lũ kiến hôi như các ngươi không xứng để bản tọa ra tay. Trần Hành Chu là đại tu sĩ từ 300 năm trước. Tần Dương, đều tại ngươi đắc tội với nhân vật lớn như vậy, lần này bị ngươi hại mất mạng rồi. Mẹ, lúc này rồi, mẹ đừng trách huynh ấy nữa. Nếu không phải chúng ta tự tìm đến từ hôn, thì cũng đâu gặp phải những chuyện này. Hành Chu, ta quan sát hơi thở của ngươi, cũng chỉ mới là cảnh giới kim đan mà thôi. Vậy mà dám ở đây khoác lác. Cảnh giới kim đan? Ngươi có biết linh khí thế gian này đã cạn kiệt? Ta đã là tu sĩ mạnh nhất thế gian này rồi không? Bần đạo tung hoành bốn biển, chưa từng gặp đối thủ. Nếu tên phàm nhân thấp kém như ngươi vẫn còn chấp mê bất ngộ, vậy thì bản tọa sẽ xóa sổ ngươi khỏi thế gian này. Đến đúng lúc lắm. The film was Đồ không biết tự lượng sức. translated and narrated Giới tu la by trưởng M này của ta, Media. hãy hóa thành cho bụi đi. Thể xác mạnh thật. Ngươi lại là cao thủ luyện thể. Quả nhiên là do cái thân xác của chắc ta quá yếu ớt. Kiếm tới. Mượn gió. Cẩn thận. Đó là cái gì? Đó là pháp khí do hắn ngưng tụ ra, uy lực cực lớn, chỉ cần một đòn là có thể đánh tan hồn phách con người. Đa tạ Tần công tử đã ra tay cứu giúp. Thằng nhãi này sao lại lợi hại như vậy? Trúng một đòn của ta mà vẫn bình an vô sự. Trần Hành Chu, ngươi đừng dùng pháp thuật mượn xác này nữa. Hãy để bản thể của ngươi tới đây đi. Cũng coi như ngươi có chút kiến thức. Chỉ tiếc là ngươi ngu muội cuồng vọng. Tu vi cả đời này trung quy cũng có hạn. Sao không giao mẹ và muội muội ngươi ra? Ta còn có thể miễn cưỡng thu ngươi vào môn hạ. Đúng như đại tu sĩ bí ẩn kia đã nói, kẻ này quả nhiên lợi hại. Tu hành của ngươi đạt tới đỉnh cao cũng chỉ tới cảnh giới nguyên anh mà thôi. Muốn ta làm đồ đệ của ngươi? Nằm mơ đi. Mất mạng đi. Đợi đã. Hay là chúng ta làm một cuộc giao dịch? Thế nào? Giao dịch gì? Ngươi thả hậu bối của ta, ta thả họ. Đúng là nói chuyện viển vông. Có ta ở đây, chẳng lẽ ta lại không bảo vệ được họ sao? Nhóc con, nếu ta liều mạng tự bạo, họ cũng chắc chắn phải mất mạng. Nhóc con, ngươi không định để người nhà của mình chôn cùng ngươi đấy chứ? 3 tháng sau, đợi bản thể ta xuất quan, ngươi và ta quyết chiến, thế nào? Lão đạo sĩ này nói cũng có lý. Hiện tại ta chỉ dựa vào sức mạnh thể xác, nếu không có pháp lực thì cũng khó mà bảo vệ mọi người chu toàn. Được, nếu không phải trận chiến hôm nay sẽ làm vạ lây đến người khác, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. 3 tháng sau, chúng ta không mất mạng không thôi. Phạm gia lại có tu sĩ như vậy, chẳng lẽ có liên quan đến người bí ẩn kia? Hiện tại ta còn cần tu hành lại từ đầu để khám phá bí ẩn của thần thạch này. Cái đó, chuyện hôn ước, chúng ta thương lượng lại đi. Chọn một ngày lành tháng tốt. Ngày lành tháng tốt gì chứ? Chẳng phải bá mẫu đến để từ hôn sao? Vừa rồi là ta lú lẫn rồi. Bá mẫu đây là đến thăm con rể tương lai đấy. Chẳng phải nói Tần gia không xứng với Long gia các người sao? Hiền điệt Tần Dương ưu tú như vậy, ta chỉ sợ Long gia trèo cao thôi. Vậy sao bây giờ lại cảm thấy trèo cao được rồi? Hai nhà chúng ta vốn có hôn ước mà.
Vừa rồi là ta lú lẫn thôi. Tỷ phu, Hiền Điệt Tần Dương lợi hại như vậy mà lại giấu kín không nói ra, thật là không nghĩa khí. Chuyện này ta cũng đâu có biết. Ta không đồng ý hôn sự này. Ta cũng đâu có đồng ý. Hiền Điệt, lòng già bọn ta vì ngươi mà đắc tội với lão tổ Trần gia kia. Ngươi sẽ không thấy mất mạng không cứu chứ? Đó là chuyện của các người, liên quan gì đến ta? Con ơi, ta thấy con cứ đồng ý đi. Hiền Điệt, ngươi đã hẹn với lão tổ Trần gia kia 3 tháng sau quyết chiến một trận. Ta có thể cung cấp cho ngươi một nơi tu hành, phục vụ cho việc tu luyện của ngươi. Ngươi thấy thế nào? Nhà này không thể ở lại được nữa, hay là đi xem thử? Vậy Hiền Điệt có thể bảo vệ các người chu toàn, còn về hôn sự để sau hãy bàn. Được. Vậy ngày mai Hiền Điệt hãy đến phủ bọn ta bàn bạc kỹ lưỡng. Tần công tử, đa tạ đã giúp đỡ. Ngày mai gặp lại. Không ngờ tới, tên Trần Vĩnh Lượng này lại chính là hung thủ hại con. Cha, tên Trần Hành Chu kia tuy rằng đã hẹn con 3 tháng sau quyết chiến, nhưng không chắc hắn sẽ không giở trò. Con đang nghĩ phải sắp xếp cho các người một nơi ẩn nấp để các người an ổn định cư. Nếu không thì chúng ta cứ đến Túy Tiên Lâu mà ở. Tin rằng bọn chúng cũng không dám lấy mạng người giữa phố. Nhưng đến đó ở phải tốn không ít bạc đâu. Nhà chúng ta bây giờ thực sự không có tiền. Chuyện bạc tiền cứ để con nghĩ cách. Tiểu nương tử, ngươi chính là Tần Nghệ phải không? Các người là ai? Theo đuôi lâu như vậy, cuối cùng cũng tìm được cô rồi. Bọn ta là người của Phong Vân Tông. Tông chủ có lệnh bắt cô phải về cùng bọn ta. Ta không quen biết Phong Vân Tông nào cả. Buông ta ra. Chuyện này không tới lượt ngươi quyết định. Mau đưa đi. Tông chủ nói cô ta có một người ca ca rất lợi hại. Buông ta ra. Ta không đi. Buông ra. Nữ nhân, đừng có la lối om sòm, thành thật một chút. Ta chỉ đi mua cái bánh bao thôi mà đã có kẻ đến gây sự rồi. Ngươi là ai, dám phá hỏng chuyện tốt của Phong Vân Tông bọn ta? Ca, họ không nói không rằng đã muốn bắt muội đi. Ngươi có biết bọn ta là người của Phong Vân Tông không? Chỗ dựa phía sau bọn ta chính là Triệu gia ở kinh thành đấy. Nếu ngươi dám đắc tội với bọn ta, sẽ khiến người mất mạng không chỗ chôn thân. Xin lỗi nhé, tát vào mặt ngươi rồi. Ngươi dám đắc tội Triệu gia, thật đúng là to gan bằng trời. Thằng nhãi, ngươi tiêu đời rồi. Bất kể là ai dám chạm vào vảy ngược của ta đều đáng phải mất mạng. Thật là cuồng vọng. Quả thực là cuồng vọng cực điểm. Mau xử lý hắn cho ta, rồi đem cho chó ăn. Cẩn thận ca, bọn họ đều là kẻ tàn nhẫn. Chỉ là một đám kiến hôi vô tri mà cũng dám múa rượu qua mắt thợ trước mặt ta. Ngươi dùng yêu pháp gì vậy? Hồ ngôn loạn ngữ, vị này rõ ràng là tiên sư, không được vô lễ. Xin tiên sư khai ân, tha thứ cho sự mạo phạm của bọn ta. Đại ca, tại sao chúng ta phải cầu xin hắn? Huynh đệ ta đồng lòng liều mạng với hắn đi. Tha cho các ngươi cũng được, để kẻ cầm đầu các ngươi tự phế một cánh tay. Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là lão đại. Chỉ cần tự phế một cánh tay là được. Đa tạ lão đại chiếu cố. Người ta thường nói huynh đệ như chân tay. Vậy gậy này, nhóc con ngươi nhận lấy đi. Tiên sư, vậy là được rồi chứ? Đứng lại. Tiên sư còn có gì dặn dò? Ta thấy cái la bàn trong tay ngươi là bảo vật. Giao cho ta đi. Cái này không được. Nếu làm mất la bàn này, bọn ta sẽ mất mạng. Tiên sư muốn, ngươi đưa là được rồi. Được, cút đi.
Đây đúng là bảo vật tốt. Thần thạch lại có thể có cảm ứng. Chúc mừng Triệu công tử. Triệu Thanh Vân, công tử Triệu gia trở thành hội trưởng cổ võ hội. Đừng vội chúc mừng. Vẫn còn vài hội trưởng cổ võ hội chưa gật đầu. Mấy lão già đó dùng uy áp hay dụ dỗ rồi cũng sẽ phải buông xuôi. Chỉ có Long Tiêu của Long gia là hơi khó nhằn. Long Tiêu quả thực khó đối phó. Người này võ công cao cường, tâm cơ thâm sâu. Ngày mai người đích thân đi gặp hắn đi. Rõ. Người ta bảo các ngươi mang đến đâu? Xin Triệu công tử tha tội. Tên Tần Dương đó thủ đoạn lợi hại, còn biết cả yêu pháp. Huynh đệ bọn ta chỉ một hiệp là bị hắn đánh bại. Xem ra Trần đạo trưởng nói là thật. Cái la bàn của Trần đạo trưởng đã bị Tần Dương cướp mất rồi. Cái gì? Một lũ vô dụng làm mất la bàn. Các ngươi đi quyên sinh trước cửa Trần gia đi. Chính là bị Tần Dương, cái tên khốn đáo phế. Huynh đệ bọn ta lăn lộn giang hồ bao nhiêu năm, thực sự chưa từng thấy thủ đoạn tàn nhẫn đến thế. Bọn ta suýt chút nữa không gặp được ngài. Xin ngài nể tình bọn ta, đã hết lòng vì ngài mà làm việc. Xin công tử tha tội. Được rồi, cút về đi. Xin chào, có ai ở nhà không? Tần Dương, Tần đại công tử, cuối cùng huynh cũng đến, làm ta chờ mãi. Chào Long cô nương. Là muội sao, Nguyệt Nhi? Sao lại khách sáo thế làm gì? Gọi ta là Doanh Doanh là được rồi. Mau vào ngồi đi. Có khách đến rồi. Tại hạ Tần Dương đến tìm Tôn bá mẫu. Người chính là Tần Dương. Người có hôn ước với Doanh Doanh chính là tại hạ. Cuộc hôn nhân này ta chưa bao giờ tán thành. Con rể của ta tất yếu phải là một phương cường giả, kẻ không có tu vi như ngươi. Kết hôn với con gái ta sẽ hủy hoại Long gia ta, cũng sẽ hủy hoại Tần gia của ngươi. Quay về đi. Cha, Tần Dương rất có thực lực. Là cha chưa từng chứng kiến mà thôi. Ngay cả lão tổ Trần gia đều bị hắn đánh lui. Con gái ngoan của ta 8-9 phần là con bị lừa rồi. Trần Vĩnh Lượng với hắn vốn là bạn nối khố, 10 phần thì 8-9 phần là hắn đang diễn kịch lừa con đấy. Diễn kịch. Nếu không phải vì muốn tìm Tôn bá mẫu để thực hiện giao dịch, ta mới chẳng buồn để tâm đến Long gia các người. Phép khích tướng không có tác dụng với ta đâu. Trước khi ta chưa nghĩ ra việc phải xử lý ngươi thế nào. Ngươi mau cút ra ngoài cho ta. Cha đừng không tin mà. Mấy vị công tử mà cha nói đó con đều không thích. Nếu phải chọn, con nhất định chọn Tần Dương, con gái ngoan của ta. Cha sao lại không biết chứ? Nhưng hiện nay cổ võ hội đang bị Triệu gia kiểm soát. Cha lại không muốn quy phục Triệu gia. Nếu chẳng may cha có mệnh hệ gì, mẹ con các người không còn chỗ dựa, thì phải làm sao đây? Cổ võ hội này là thế lực gì? Kiếp trước sau khi người nhà qua đời, ta liền bước chân vào giới tu tiên, một đường tu hành. Giữa trường gặp được Long Nguyệt và Tô Xảo Xảo. Không ngờ lần trọng sinh này lại thay đổi nhiều đến vậy.
Ngươi chỉ là một kẻ tá điền, không biết cũng là lẽ thường. Cổ võ hội chính là nơi võ giả tụ hội tại Càn Nguyên Quốc. Thôi bỏ đi, e là ngay cả võ giả là gì ngươi cũng chẳng biết đâu. Cổ võ hội này so với Trần Hành Chu của Trần gia thì sao? Đúng là nói nhảm. Cổ võ hội, lão tổ Trần Hành Chu chỉ cần búng tay là diệt gọn. Vậy cổ võ hội này đối với ta cũng chỉ cần búng tay là diệt gọn. Tên nhãi Tần gia, ta không biết ngươi dùng thủ đoạn gì mà mê hoặc được phu nhân và con gái ta. Xuất thân là tá điền như ngươi mà đòi diệt cổ võ hội, ta tuyệt đối không tin. Con tin. Đúng là con gái lớn không giữ được mà. Còn hết thuốc chữa rồi. Bá phụ người yên tâm, nếu Triệu gia dám đối phó với mọi người, còn nhất định sẽ giữ lời hứa, xóa sổ chúng khỏi thế gian này. Thật là cuồng vọng hết chỗ nói. Ở cổ võ hội, tùy tiện tìm một võ giả cũng có thể dễ dàng đánh gục ngươi. Vậy mà ngươi còn ở đây nói lời khoác lác như thế. Ta không hề khoác lác. Đừng nói là cổ võ hội, dù Trần Hành Chu có tới đây, ta cũng chẳng để vào mắt. Nực cười. Trần Hành Chu là đạo tu mạnh nhất đương thời, thủ đoạn thần quỷ khó lường. Long gia ta bị cổ võ hội vây khốn, chính là vì kiêng dè lão tổ Trần gia đứng sau cổ võ hội. Cha, thực lực của Tần Dương thực sự rất mạnh, con đã tận mắt chứng kiến rồi. Hơn nữa linh thạch cha đang dùng để tu luyện cũng một phần là do huynh ấy đưa. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Trần Hành Chu nổi danh từ 300 năm trước, nhờ cơ duyên trùng hợp mà bước vào tiên đạo, là người đứng đầu đương thời. Con gái ơi, sao con lại ngốc nghếch thế chứ? Cho dù hắn ta có phải viên linh thạch, cũng chỉ là tình cờ nhặt được ở đâu đó mà thôi. Ngươi cười cái gì? Không có gì. Đây là hôn ước giữa ta và Long tiểu thư. Nếu ngài không ưng, vậy thì hủy đi. Được, đủ rồi. Cút mau đi. Một thằng nhãi chỉ biết khoác lác, cũng xứng ở bên con gái ta sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Được thôi, cáo từ. Tần Dương, huynh đừng đi mà. Cha ta không tin nhưng ta tin. Long trưởng lão vẫn khỏe chứ? Triệu Dũng, đồ khốn kiếp, đến Long phủ ta có ý đồ gì? Ngươi mới là đồ khốn kiếp. Trưởng lão vẫn khỏe chứ? Ta khuyên ông tốt nhất nên sớm gia nhập Triệu gia bọn ta, để tránh người nhà phải chịu khổ. Những việc Triệu gia làm thật hèn hạ vô sỉ, ta tuyệt đối sẽ không cùng phe với bọn chúng. Vậy hôm nay phải xóa sổ Long gia các người. Từ nay về sau, kinh thành sẽ không còn Long gia các người nữa. Hôm nay là ngày gì vậy? Đúng lúc tiễn các ngươi cùng lên Tây Thiên. Ta lấy mạng ngươi dễ như lấy mạng chó, nhưng hôm nay ta không muốn quản chuyện của Long gia. Tốt nhất đừng làm phiền ta. Nhúng tay hay không cái gì? Cho người lấy mạng tên Tần Dương này trước cho ta, xử lý thành 8 khúc, để trả mối thù bị thương lần trước. Tần Dương, thấy chưa? Không có thực lực, còn ở bên con gái ta, chỉ hại Tần gia ngươi thôi. Lát nữa ta sẽ chặn bọn chúng. Hai đứa mau rời khỏi đây từ cửa sau đi. Cha yên tâm, cha vẫn chưa mất mạng được đâu. Mãnh hổ cũng không địch lại bầy sói. Long Tiêu, nghe nói người bị thương, bây giờ ấy là thực lực tông sư cũng khó mà duy trì được rồi nhỉ? Triệu Dũng, kẻ tiểu nhân đắc chí, cho dù ta bị thương, vẫn sẽ xử lý lũ khốn kiếp các ngươi thành mảnh vụn. Lên cho ta. The film was translated and narrated by M Media. The film was translated and narrated by M Media. Các huynh đệ, mọi người đừng sợ. Tên Long Tiêu này đã là nỏ mạnh hết đà rồi. Lần này hắn chắc chắn phải mất mạng.
Cha thế nào rồi? Tần Dương, mỹ nhân khó chối từ mà. Ngụy trưởng lão, ngài không sao chứ? Không ngờ Long gia hôm nay lại có cao thủ trẻ tuổi ở đây. Tần Dương, người này là đại trưởng lão của cổ võ hội, là một trong những kẻ đứng đầu thế gian. Cho dù ngươi có biết chút võ công, ngươi cũng không đánh lại hắn đâu. Vừa nãy ta đối chưởng với hắn, đã tiêu hao không ít nội lực của hắn. Nếu để lão ta hồi phục, chúng ta chắc chắn sẽ mất mạng. Bá phụ, không cần lo lắng. Kẻ này cũng chỉ có chút bản lĩnh ba xu mà thôi. Muốn lấy mạng ta, đâu có dễ dàng như vậy. Thằng nhãi danh nhà ngươi đã đến nước này rồi, còn không mau bớt khoác lác đi. Hiền Điệt con đã đến. Nơi tu hành ta đã sắp xếp thỏa đáng. Hiền Điệt, ước hẹn giữa con và ta đã bắt đầu hiệu lực rồi. Long phu nhân, bà đến đúng lúc lắm. Hôm nay Ngụy Tam Lượng ta ở đây, những kẻ có mặt hôm nay đều phải mất mạng. Nực cười, có ta ở đây, muốn xóa sổ cổ võ hội các ngươi chỉ trong cái búng tay. Đạo tâm chủng ma, khởi. Nội lực của lão phu thâm hậu như vậy, há lại là thứ mà thằng nhãi danh như ngươi có thể địch nổi. Mau lại đây nộp mạng đi. Ngụy trưởng lão, đừng đánh ta mà. Trước hết phải lấy mạng cái tên nhát gan như ngươi. Ngụy trưởng lão, ông đánh ta làm gì chứ? Ta là Triệu Dũng đây. Ngụy trưởng lão, người một nhà mà. Lúc nãy còn khoác lác, không phải giỏi lắm sao? Giờ cầu xin thì muộn rồi. Ngụy Tam Lượng này bị làm sao vậy? Hắn trúng ảo thuật của ta, nhận nhầm người nhà thành kẻ địch rồi. Hiền Điệt quả nhiên lợi hại. Long Tiêu, hôm nay ngươi đã rơi vào tay ta rồi. Ngụy trưởng lão, người một nhà, đừng đánh ta mà. Ta biết Long Tiêu ngươi trước đây đúng là người một nhà, nhưng giờ ngươi không chịu quy thuận Triệu công tử, vậy thì chính là kẻ địch. Đừng đánh ta mà. Long Tiêu, hôm nay con gái ngươi cũng sẽ phải chịu nhục nhã. Ta sao nỡ ra tay với Long phu nhân chứ? Với nhan sắc của Long phu nhân, hôm nay cũng muốn thử xem Long Tiêu bình thường hưởng lạc đến mức nào. Buông ta ra. Buông ta ra đi, cứ kêu đi. Buông ta ra. Hôm nay dù ngươi có kêu khản cả họng, cũng chẳng có ai đến cứu ngươi đâu. Không phải ta, đây là... Ngụy Tam Lượng này khẩu vị nặng thật. Được rồi, dừng tay đi. Triệu công tử, sao ngài lại giá lâm nơi này? Tần Dương và Long Tiêu kia đã bị ta phế bỏ rồi. Làm tốt lắm, quay về lĩnh thưởng đi. Có thể giải yêu giúp Triệu công tử là vinh hạnh của lão phu. Lần này nếu không có Hiền Điệt, Long gia bọn ta chắc chắn đã diệt vong rồi. Đối với ta mà nói chỉ là việc tiện tay thôi. Chàng trai này không tệ, hôn sự này đáng để cân nhắc đấy. Bá phụ, ngài hiểu lầm rồi. Ta không phải đến để thực hiện hôn sự đâu. Ta là tìm bá mẫu để lấy nơi tu hành thôi. Huynh thật là không biết điều. Không biết bao nhiêu công tử thế gia đều muốn kết hôn với ta. Cơ hội tốt như vậy, vậy mà huynh không biết nắm bắt lấy. Người tu hành nên bớt chút vướng bận thì hơn. Kiếp trước muội vì ta mà mất mạng thê thảm. Kiếp này ta sẽ cùng muội cắt đứt nhân quả, bảo vệ muội bình an một đời. Đúng là đồ gỗ mục. Nơi tu hành nằm trên một dãy núi. Hiền Điệt, vậy giờ chúng ta qua đó đi. Được. Lâm lão, hóa ra ông ở đây, thật khiến bản công tử tìm vất vả.
Ngươi là ai? Tên quê mùa từ đâu tới đây? Tại hạ Triệu Thanh Vân. Ngươi chính là cái tên Triệu Thanh Vân khét tiếng kia sao? Gan ngươi cũng không nhỏ đâu. Đây là lần đầu tiên ta nghe thấy có người hình dung về ta như vậy. Triệu công tử, kẻ này chính là Tần Dương, người mà Long Doanh Doanh đã hứa gả. Tên phế vật trước đây ăn nói ngông cuồng, bị ta đánh cho sống dở mất giờ. Hóa ra ngươi chính là cái tên Tần Dương chó ngáp phải ruồi kia sao? Vậy mà có thể bám vào Long gia. Nhưng đáng tiếc, Long gia sớm muộn gì cũng sẽ bị diệt môn. Triệu Thanh Vân, ngươi đã chiếm được cổ võ hội, còn tới Trung Y Đường làm gì? Cổ võ hội tuy là nơi tụ họp của võ giả Càn Nguyên quốc, nhưng vẫn còn xa mới thỏa mãn được khẩu vị của bản công tử. Trung Y Đường này ta cũng muốn thu phục nốt. Khẩu khí thật lớn. Trung Y Đường là mạch máu Trung Y của Càn Nguyên quốc. Muốn thu phục Trung Y Đường chỉ dựa vào Triệu gia của ngươi thôi, e là không làm nổi đâu. Ta tất nhiên biết, chỉ dựa vào Triệu gia ta không thể thu phục được Trung Y Đường. Nhưng nếu nước Phù Tăng phái võ giả đến giúp ta, vậy thì việc thôn tính Trung Y Đường dễ như trở bàn tay. Chỉ cần cái thân già này của ta còn sống, Trung Y Đường tuyệt đối sẽ không biến mất. Cái thân già của ngươi nhất định sẽ bị phế. Nước Phù Tăng có vài mỏ bạc, hơn nữa quốc chủ đã hứa, chỉ cần ta đem phương thuốc Trung Y giao hết cho nước Phù Tăng và thừa nhận nước Phù Tăng chính là nơi khởi nguồn của Trung Y, thì những mỏ bạc đó họ đều sẽ tặng cho Triệu gia ta. Đến lúc đó Triệu gia ta cũng sẽ giàu ngang một quốc gia. Ngươi đừng hòng. Ngụy Tam Lượng, Lâm lão đã đến tuổi xuống lỗ rồi, tiễn ông ta lên đường đi. Rõ. Ông cẩn thận, con gọi người ngay đây. Lâm lão, ông cứ an tâm ra đi, để ông không phải lo lắng chuyện hậu sự. Cháu gái ông, ta sẽ thay ông chăm sóc tử tế. Không hổ danh là cao thủ của Trung Y Đường, y thuật vô song, nội lực cũng là đỉnh cao. Đáng tiếc là vừa rồi ta chỉ dùng 7 phần nội lực. Người đó rốt cuộc vẫn già rồi. Lâm lão, ông đã lớn tuổi như vậy rồi, còn cố chấp làm gì nữa? Giao ra Trung Y Đường, đưa cháu gái ông tới đây, ta sẽ để ông an hưởng tuổi già. Thế nào? Không thể nào. Vậy hôm nay chính là ngày giỗ của ông. Ngụy Tam Lượng, lấy mạng hắn, chảm đầu hắn xuống để thị uy. Tuân lệnh Triệu công tử. Càn Nguyên quốc có câu cổ ngữ rằng, người có đức không nên ép người quá đáng. Tần Dương Triệu Thanh Vân này không dễ chọc đâu. Ngụy Tam Lượng còn là đại tông sư, ngươi và ta cùng liên thủ phá vòng vây, đến tổng bộ Trung Y Đường hội hợp. Lâm lão yên tâm, hai tên phế vật này ta chỉ cần giơ tay là có thể tiêu diệt. Sắp mất mạng đến nơi còn khoác lác. Ngụy Tam Lượng, ra tay nhanh lên, sau đó hoạn tên Tần Dương này, ném vào Long gia, ép Long Doanh Doanh phải kết hôn với gã đàn ông bị hoạn này, rồi thông báo khắp kinh thành, để cả thiên hạ đều biết mối hôn sự này. Ta muốn Long gia mất hết mặt mũi. Chỉ bằng loại kiến hôi như các ngươi mà còn dám ở đây khoác lác. Ngụy Tam Lượng, thằng nhãi này có chút bản lĩnh. Yên tâm đi, có ta ở đây, hắn không làm nên trò trống gì đâu. Trước đó bị ta đánh gần mất mạng, chắc chắn là được lão già này chữa khỏi rồi. Hôm nay ta sẽ tiễn hắn về cõi Tây Phương. Triệu công tử cứ đứng xem kịch là được. Được, giao cho ngươi đấy. Được thôi. Mời. Ngụy Tam Lượng. Này, Ngụy Tam Lượng. Tần Dương, ta nhất định sẽ bắt ngươi phải trả giá. Bản tọa đã cho ngươi đi chưa? Thằng nhãi, ta là công tử Triệu gia, nếu dám đắc tội với ta, có tin là ta khiến ngươi không thấy được mặt trời ngày mai không?
Sắp mất mạng đến nơi còn khoác lác. The film was translated Hôm nay ta muốn lấy mạng ngươi. by M Media. Cho dù có 100 cái triệu gia cũng không bảo hộ được ngươi. Ngươi, hôm nay ngươi làm bị thương Lâm lão, lại còn muốn chiếm đoạt Trung Y Đường. Ngươi dập đầu với Lâm lão 100 cái, ta sẽ tha cho ngươi. Thật sao? Tốt quá rồi. Ngụy Tam Lượng, ngươi giả mất mạng đấy sao? Ngươi nghe cho kỹ đây, bắt ta dập đầu. Ngươi nằm mơ đi. Từ trước đến nay chỉ có người khác dập đầu với bản công tử thôi. Ngươi nói nhảm gì thế? Dập đầu mau. Dập đầu mau, dập nữa đi, dập nữa. Có linh khí dồi dào, bệnh tình của mẹ cũng có thể cải thiện không ít. Cả dạo này Thiên Tú Phường hình như đổi chủ rồi. Có thuận lợi không? Ông chủ đó thu mua Thiên Tú Phường, lại còn đột nhiên bổ nhiệm ta làm phường chủ. Đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Ta là người trẻ tuổi nhất trong phường, chẳng có ai tin ta cả. Việc này đâu có khó. Đến Túy Tiên Lâu, mời những người tâm phúc này đi ăn, thu phục lòng người là được. Ý kiến này hay đấy. Ca, lúc đó huynh có thể giả làm vị hôn phu của ta không? Ta là ca ca của muội đấy. The film was translated and Có một gã công tử narrated Trịnh by gia M Media. cứ quấn lấy ta không buông. Ta chẳng qua là muốn tìm huynh đóng giả một chút thôi mà. Được rồi, ai bảo muội là muội muội của ta chứ? Có cơ duyên xuất thế rồi. Trong biệt viện này, ta đã bày ra trận pháp. Các người đừng tùy tiện đi ra ngoài, để tránh việc Trần Hành Chu tìm đến gây rắc rối. Được. Muội cũng ở lại đây canh chừng đi. Đứng lại, người thuộc thế lực nào mà dám tùy tiện đến đây? Không thuộc thế lực nào cả. Vậy mà ngươi cũng xứng đến đây sao? Bây giờ không phải lúc bình thường. Người đến chợ đen lúc này đều là những nhân vật có máu mặt. Còn loại vô danh tiểu tốt như ngươi, cút. Đúng là mắt chó coi thường người khác. Tiền thì ta vẫn có. Ở đây toàn là những bậc quyền quý giàu nứt đố đổ vách, mỗi món đồ đều giá trị cả ngàn lượng. Là loại tiện dân như ngươi chỉ có thể ngước nhìn, hiểu chưa? Vậy thì ta yên tâm rồi. Xem ra ở đây cũng chẳng có món gì đáng giá. Ngươi đang khoác lác cái gì đấy? Nếu không có thư mời thì cút. Ở thế gian này vẫn chưa có thứ gì có thể khiến ta phải cút cả. Nếu ngươi còn không cút thì đừng trách ta tàn nhẫn. Ta là võ giả cảnh giới ám kình, chỉ trong chớp mắt ta có thể lấy mạng ngươi đấy. Chỉ là võ giả ám kình còn con. Ta muốn lấy mạng ngươi dễ như trở bàn tay. Được, kẻ cuồng ngôn muốn mất mạng sao? Dừng tay. Mau dừng tay, dừng tay đi. Ông chủ Hồng, Hổ ca, vị tiểu huynh đệ này ta quen. Cậu ta có chỗ dựa là Long Gia, là con rể của Long Tiêu, hơn nữa còn là tu hành giả đấy. Hả? Con rể Long Gia lại còn là tu hành giả? Sao ông không nói sớm, ta suýt chút nữa. Vậy giờ ta có thể vào được chưa? Mời vào. Ông chủ Hồng, chợ đen này thường bán những gì vậy? Chợ đen này đương nhiên bán những thứ không thể để người khác biết rồi, hơn nữa đều rất đắt đỏ. Chào mừng mọi người đã đến với buổi đấu giá ngầm. Đây là món đấu giá đầu tiên do Trung Y Đường tung ra. Phương thuốc luyện võ. Võ giả sau khi tu hành ngâm mình trong thuốc này sẽ có thể củng cố nội lực. Thuốc này lợi hại thật đấy. Buổi đấu giá ngầm này quả nhiên có thực lực
Thuốc này hiện tại đang bị đẩy lên, cái giá rất cao, vậy mà họ còn có thể lấy được. Mấy tờ phương thuốc rách viết tùy tiện mà cũng đáng tiền đến vậy sao? Đây là do buổi đấu giá của bọn ta thu thập từ khắp nơi. Không phải một túi, cũng không phải 2 túi, mà là trọn vẹn 5 túi. Giá khởi điểm chỉ 5.000 lượng. Đúng là hắc điếm. Đắt thế này thì làm sao có người mua chứ? 6.000 lượng, 7.000 lượng, 7.500 lượng. Không phải chứ, đám người này thừa tiền đến mức không có chỗ tiêu hay sao? 1 vạn lượng. 1 vạn lượng lần thứ nhất, 1 vạn lượng lần thứ hai, 1 vạn lượng lần thứ ba. Được. Chúc mừng ông chủ Hồng đã mua được linh dược này. Ông chủ Hồng, đắt như vậy sao còn mua? Chỉ 1 vạn lượng thôi. Ta chỉ cần bán sang tay, còn có thể kiếm được 1 vạn lượng nữa. Translated and narrated by M Media. The film was translated and narrated Nghe nói đây là by M Media. linh chi hóa thành từ tàn chi của đại năng tu sĩ. Giá khởi điểm 5.000 lượng. La bàn chỉ dẫn chính là món này. Món này không phải đã bán mấy lần rồi sao? Sao lại mang ra nữa rồi? 5.000 lượng. Có người ra giá rồi. Còn ai muốn theo không? 5.500 lượng, 8.000, 1 vạn lượng. Xem ra ở đây cũng có người biết nhìn hàng. 1 vạn 5.000 lượng, 1 vạn 6.000 lượng. Huynh đệ, sau lưng ta là Phong Vân Tông, có thể nể mặt ta một chút không? 1 vạn 7.000 lượng. Vị tiên sinh này đã đưa ra cái giá trên trời là 1 vạn 7.000 lượng. 1 vạn 8.000 lượng. Tông chủ đã nói, dù thế nào đi nữa cũng phải mang thứ này về. Được, vậy ta sẽ làm tròn số. 10 vạn lượng. 10 vạn lượng sao? Còn ai trả cao hơn không? 1, 2, 3. Đồ không biết điều. E là ngươi không có mạng mang về đâu. Chúc mừng vị tiên sinh này đã mua được Ngọc Linh Chi với giá 10 vạn lượng. Nữ nhân này tên là Tô Xảo Xảo, vốn là thiếp thất do Triệu công tử mua về, nhưng vì quyến rũ Triệu viên ngoại nên bị đuổi khỏi Triệu gia. Buổi đấu giá lần này vốn không nên để loại đàn bà rẻ tiền này lên sân khấu, nhưng Triệu viên ngoại nể tình cũ nên không tiện từ chối. Tô Xảo Xảo. Tần Dương, ngươi có thể mua ta không? Ta làm thiếp cho ngươi cũng được. Tô Xảo Xảo, không phải cô nói dựa vào nhan sắc của mình là có thể khiến người quyền quý để mắt tới sao? Bây giờ là lúc cô thể hiện sức quyến rũ của mình rồi đấy. Tần Dương, lẽ nào ngươi nỡ lòng nhìn ta bị bán đi sao? Thì sao, cô bị bán thì liên quan gì đến ta? Cô nàng này nhan sắc cũng được, nếu rẻ thì mua về làm thiếp cũng không tệ. Giá khởi điểm là bao nhiêu vậy? Người này không được sạch sẽ cho lắm, ăn trộm ngân phiếu của Triệu gia. Triệu viên ngoại không định giá, mọi người cứ tự do ra giá. Mua đi, coi như giúp Triệu viên ngoại một tay. Không sạch sẽ không cần, ai thèm chứ, đúng không? Tần Dương, bây giờ không ai cạnh tranh, là cơ hội của ngươi đấy, cơ hội của ta. Mua cô về làm thiếp hay mua về làm di nương đây? Tần Dương, chỉ cần ngươi mua ta, ta nhất định sẽ chăm lo việc nội trợ thật tốt. Ta sẽ không quyến rũ cha ngươi, ta cũng không trộm ngân phiếu nữa. Tô Xảo Xảo, Tần gia bọn ta lúc thu nhận cô đã cho cô cơ hội rồi. Không ngờ được cô là kẻ ăn cháo đá bát. 5 đồng tiền. Chúc mừng vị khách này đã mua được cô gái này. Ngay cả người đàn bà này mà ngươi cũng muốn sao? Cha của thằng ngốc Lưu đầu làng đang muốn tìm vợ cho con trai ngốc của ông ta. Ông ta trả 6 đồng tiền, ta bỏ 5 đồng tiền mua cô ta, chơi vài ngày rồi tặng lại cho cha thằng ngốc Lưu kia, còn kiếm được 1 đồng tiền nữa. Ngươi cũng thật biết tính toán. Tần Dương cứu ta với. Tần Dương, cứu ta với. Cứu cô.
Ta không lấy mạng cô, đã là nhân từ lắm rồi. Đứng lại mau. Đứng lại. Nếu muốn sống thì giao tàn chi ra đây. Các vị đại ca làm ơn, hãy tha cho bọn ta đi. Thằng nhãi, người cũng khá nhiều tiền đấy. Ra tay một cái là 10 vạn lượng. Thế này đi, ngươi giao tàn chi cùng số tiền trên người cho ta, ta sẽ tha cho ngươi. Xem ra hôm nay chúng ta không nói chuyện được rồi. Nếu đã vậy, ta đành miễn cưỡng tiến tất cả các ngươi lên đường vậy. Thật là cuồng vọng. Ngươi có biết đứng sau lưng ta là Phong Vân Tông, khiến người người nghe danh đã khiếp sợ không? Thứ tay chân khẳng khiu như ngươi mà cũng dám so tài với bọn ta sao? Hôm nay dù cho người của Phong Vân Tông có xuất hiện hết đi nữa, Tần Dương ta cũng có thể dễ dàng diệt sạch các ngươi. Đồ không biết tự lượng sức. Lên, phế lưỡi nó cho ta, để xem nó còn ngông cuồng được nữa không. Sau khi luyện hóa thần thạch, giờ ta cũng không biết mình đã đạt đến cảnh giới nào nữa. May mà đã khống chế được sức mạnh. Các ngươi làm sao vậy? Ngươi đã dùng thủ đoạn gì? Giờ ngươi có thể cút được rồi chứ? Thằng nhãi, ngươi cũng có chút thủ đoạn đấy. Lát nữa để tông chủ của bọn ta đến xử lý ngươi, cho ngươi thấy thực lực thực sự của Phong Vân Tông bọn ta. Ta nói này, ta từng nghe nói về Phong Vân Tông là một tổ chức vô cùng lớn mạnh. Lâm lão đại của bọn họ còn là võ giả đỉnh phong ám cảnh. Hay là thôi, giao tiền và bảo vật ra đi. The film was translated and narrated by M Media. Sao? Đám thủ hạ vô dụng của ngươi đều là do ta đánh bị thương đấy. Ngươi là Tần Dương. Sao ngươi biết? Tất nhiên ta đã từng nghe danh tiếng lẫy lừng của Tần Dương ngươi rồi. Giờ ngươi giao tàn chi ra, ta có thể trả cho ngươi số tiền đấu giá. Tông chủ, giá bọn họ đưa ra cao quá, chúng ta không có nhiều tiền như vậy. Cầm miệng. Tông môn Phong Vân chúng ta thế lực lớn mạnh, làm sao có thể ngay cả tiền mua một dược liệu cũng không có chứ? Hắn hét giá 10 vạn lượng. Có thể trả góp không? Tàn chi này, nó hữu dụng với ta, ta không thể đưa cho ngươi. Các ngươi mau rời đi. Tần công tử, ta cũng không ở lại nữa. Tần Dương, ta biết ngươi là tu sĩ, nhưng hôm nay tàn chi này ta nhất định phải mang đi. Sao ngươi biết rõ nội tình của ta? Hóa ra là tu vi đại tông sư. Tu vi thấp kém. Đã ăn cơm chưa? Cái gì? Nhục thân của ngươi lại có độ cứng thế này sao? Ta cứ tưởng mạnh đến mức nào, hóa ra chỉ như gãi ngứa. Ngươi là loại quái vật gì vậy? Để ta cho ngươi thấy thế nào mới gọi là sức mạnh. Kẻ trùng sinh, quả nhiên mạnh mẽ. Ngươi là ai? Sao ngươi biết rõ nội tình của ta? Ta cũng giống ngươi, cũng không phải người của thế giới này. Ta đến thế giới này cũng là để tìm lại tàn chi này. Nước sông không phạm nước giếng. Tàn chi này là gì? Tay của Thiên Cương. Thiên Cương, xác của Thiên Cương vốn nên do hộ pháp đại tông sư Lưu Nguyên bảo quản, nhưng hắn đã bị Trần Hành Chu sát hại. Trước khi mang Thiên Cương đi, Trần Hành Chu đã dùng máu Thiên Cương luyện hóa bách tính, khiến tu vi của hắn đột phá lên cảnh giới hợp đạo. Mẹ ta,
Chính là vì chúng phải độc của thiên cương mà ra nông nỗi này. Hóa ra tất cả chuyện này đều là do sơ suất của các ngươi mà dẫn đến. Ta đến thế giới này đã 13 năm, giờ mới tu hành đến cảnh giới đại tông sư. Nếu ngươi giao tàn chi này ra, ta mới có thể trở về. Mong ngươi tạo điều kiện. Tàn chi này rất quan trọng với ta. Luyện hóa bàn tay thiên cương này, ta có thể nâng cao tu vi. Nếu muốn ta đưa cho ngươi, ngươi phải mang lợi ích đến trao đổi. Được, có thể để ta trở về. Trao lần đầu cho ngươi cũng không phải là không được. Ngươi đang nghĩ cái gì thế? Phải rồi, ngươi có đan sâm tiên thảo và thuyên mộc thần hoa không? Hai loại dược liệu này, nếu có, ta có thể lấy thứ này trao đổi với ngươi. Những năm qua, ta cũng đã thu thập được loại dược liệu thuyên mộc thần hoa này. Cũng được, có còn hơn không? Phải rồi, đan sâm tiên thảo đó Trần Hành Chu đang nuôi trồng. Đa tạ đã thông báo. Phải rồi, ngươi là người thế giới khác, có phải cũng không thể sử dụng pháp lực không? Đúng vậy, cho nên mới bị gắn cho danh hiệu tông sư. Hơn nữa ta muốn trở về thế giới kia của ta, cũng chỉ có thể đợi ngày trung nguyên, lúc dương khí suy yếu, linh hồn lén lút trở về. Tần Dương, huynh ngồi đây cả đêm rồi, ăn chút gì đi. Đây là cháo ta tự tay nấu đấy. Ta là tu sĩ, sau khi đạt đến cảnh giới bích cốc thì không cần ăn uống nữa. Được rồi, đừng đi. Ta có nói là không ăn đâu. Mau nếm thử đi. Mùi vị cũng khá đấy, vất vả cho cô rồi. Lại có bảo vật xuất thế. Ta phải ra ngoài một chuyến. Cô tiếp tục canh giữ ở đây. Ông nội, trong số dược liệu mới nhập về lần này có một loại thuốc hình dáng kỳ lạ. Con không nhận ra. Loại dược liệu mà con không nhận ra chắc chắn là vật hiếm thấy trên đời này. Dược liệu này ngay cả ông cũng chưa từng thấy qua. Để ông dở ý thư ra đối chiếu xem sao. Lâm lão, vẫn khỏe chứ? Triệu Thanh Vân, sao ngươi lại đến đây nữa? Tất nhiên là để thực hiện lời hứa của ta. Thu Trung Y Đường cùng với Lâm Y Dung vào trong túi rồi. Ngươi không sợ Tần Dương lại cho ngươi một trận nữa sao? Trước đây thì sợ, nhưng bây giờ thì khác. Hắn tính là loại rác rưởi gì chứ? Lão già, nội công của ngươi lại thâm hậu đến thế sao? Vết thương của ngươi cũng lành nhanh thật đấy. Triệu Thanh Vân, ngươi mau, Y Dung, buông ra, cùng bản công tử vui vẻ một chút nào. Tiện nhân, ngươi dám cắn ta? Có thể được bản công tử sủng hạnh là phúc khí của Lâm Y Dung ngươi đấy. Triệu Thanh Vân, ngày đó ta đã tha cho cái mạng nhỏ của ngươi, vậy mà ngươi còn dám đến gây sự. Tần Dương, ngươi lại làm hỏng chuyện tốt của ta. Tần Dương ca ca, ta sợ quá. Yên tâm, có ta ở đây, sẽ không để hắn bắt nạt cô đâu. Tần Dương, ta biết ngươi là tu hành giả, nhưng hôm nay ta cũng đã có sự chuẩn bị kỹ càng. Dù là trên trời hay dưới đất, bất kể là ai, Tần Dương ta đều có thể chiến thắng. Ngươi đúng là ếch ngồi đáy giếng. Đừng tưởng ngươi có chút tu vi là có thể muốn làm gì thì làm. Hôm nay ta đã mời được lão tổ Trần ra tới. Chỉ bằng chút đạo hạnh nông cạn đó của ngươi, cũng như loại kiến cỏ mà thôi,
The film was translated Hóa ra là Trần Hành Chu. and narrated by M. Ta còn tưởng là ai chứ. Chẳng qua cũng chỉ là một lão đạo phế vật. Ngươi bảo hắn qua đây, ta sẽ chạm hắn. Lão tổ Trần Hành Chu chỉ cần ra tay, trời đất cũng phải đổi sắc. Loại kiến cỏ như ngươi, ông ấy chỉ cần phất tay là xóa sổ được rồi. Đợi ta dùng kiếm khí xử lý thân xác của hắn, lúc đó ngươi sẽ không nghĩ như vậy nữa. Hóa ra Trung Y đường này là do Tần Dương ngươi trấn giữ. Trần Hành Chu, ngươi thật sự đã xuất quan sớm. Nóng lòng muốn mất mạng như vậy sao? Ta đạt được cơ duyên nên xuất quan sớm, vẫn đủ sức lấy mạng ngươi. Ngươi mất mạng sớm một chút cũng là chuyện tốt, đỡ phải phiền phức về sau. Sao có thể như vậy? Ta đã đột phá độ kiếp, tại sao vẫn không thắng nổi ngươi? Cảnh giới của ngươi được củng cố, cũng chỉ ở mức bình thường thôi. 300 năm tu vi của ngươi, trong mắt ta thật nực cười. Nếu đã như vậy, chúng ta đi cổ võ hội cầu viện thôi. Mau đi. Trần Hành Chu, cái quạt đó của ngươi đâu rồi? Nếu ngươi mang cái quạt đó ra đây, chúng ta còn có thể đấu một trận. Quạt của ta có công dụng riêng của nó. Được. Vậy ngươi đi mất mạng đi. Kiếm vô danh quyết, cản gió. Hóa ra lại dùng thân xác bù nhìn. May nhờ có Tần Dương ca ca, nếu không lần này bọn ta gặp rắc rối lớn rồi. Không cần khách khí, hôm nay khi ta xem la bàn, phát hiện có cơ duyên quan trọng, nên mới tới xem thử. Trần tiên sư nếu có cần, cứ tự nhiên lấy đi. Y Dung, cô trích ra 1 vạn lượng từ thu chi dược liệu, đưa cho ông nội cô. 1 vạn lượng. Dược liệu này lấy được đâu có tốn kém gì. Đây là một gốc tiên thảo, đối với ta vô cùng trân quý. Đến lúc đó ta sẽ gửi cho ông 1 toa thuốc, xem như quà cảm ơn. Tiêu rồi. Sao vậy? Gốc tiên thảo này bị người ta dùng thuốc thúc chín rồi. Trần Hành Chu, muốn dẫn dụ ta rời đi. Cái gì? Lão tổ dựa theo các manh mối, mẹ và muội muội của Tần Dương đáng lẽ phải ở trên núi này. Tần Dương này vậy mà lại còn ở đây, thiết lập kết giới. Lão tổ, giờ phải làm sao? Để ta phá kết giới này. Cấp như luật lạch. Trận pháp lợi hại thật. Tu vi của ta cộng với thần binh này, vậy mà không phá nổi. Lão tổ, kiếm vô danh này đã bị khống chế rồi. Chúng ta còn tiếp tục lên núi không? Kết giới này khá chắc chắn, tạm thời không phá được. Nhưng thanh kiếm này là binh khí của Tần Dương. Chỉ cần luyện hóa thanh kiếm này, thực lực của Tần Dương chắc chắn sẽ giảm sút đáng kể. Đi. Mẹ, Doanh Doanh, mọi người không sao chứ? Không sao cả. Nhưng thanh kiếm của huynh bay ra ngoài, đến giờ vẫn chưa quay lại. Hóa ra Trần Hành Chu đã nhắm vào binh khí của ta. Hôm qua có một tiên sinh dạy học gửi đến một tờ hóa đơn, nói những lời kỳ lạ. Tiên sinh dạy học, nơi này của ta, nếu không có sự cho phép của ta, không thể có ai vào được. Đây là hóa đơn gì? Là hóa đơn mua kim chỉ của Thiên Tú Phường. Người đó hình như tên là Tống Phu Tử. Xem ra Tống Phu Tử này không đơn giản chút nào. Tống Phu Tử đã nói gì? Ông ấy bảo con hãy buông bỏ chấp niệm. Kiếm vô danh này đã bị thần binh của ta phá hủy. Lão tổ uy vũ, Tần Dương kia chắc chắn phải mất mạng. Đáng tiếc.
không thể mang đi máu của mẹ Tần Dương. Tất cả máu của Thiên Cương đều đã thu hồi. Tu vi này của ta cách độ kiếp đỉnh phong vẫn còn thiếu một chút nữa thôi. Lão Tổ, trong cổ võ hội này có không ít cao thủ. Không cần phiền phức vậy chứ. Lão Tổ ngài. Tới rồi. Ra đây nộp mạng đi, Trần Hành Chu. Thực ra ta có thể không đến, nhưng bí mật trên người ngươi quá hấp dẫn ta. Ngươi rõ ràng không thể sử dụng linh lực, nhưng lại có thể tu luyện thành nhục thân mạnh mẽ đến thế. Ngươi còn chưa xứng để biết. Ta từng nhìn trộm được một tia thiên cơ, đạt được công pháp Thiên Ma Lục. Lấy mạng người là có thể trở nên mạnh mẽ, nhưng ta từ trước đến nay luôn cẩn trọng từng chút, tuyệt đối không sai sót. Hôm nay ngươi đến là bản thể sao? Không tệ. Những kẻ mạnh ở đây đều đã bị ta diệt sạch, cho đến khi Tần Dương ngươi mất mạng rồi sống lại. Nhưng ngươi tuy là Tần Dương, mà lại dường như không phải là Tần Dương. Rốt cuộc ngươi là ai? Trần Hành Chu, bí mật của ta nhiều hơn ngươi tưởng tượng rất nhiều. Ta có phải là Tần Dương hay không, điều đó không quan trọng. Khi ta dò xét thiên cơ, đã phát hiện có 2 người có thể lấy mạng ta. Ngoài Lưu Nguyên ra, người còn lại chính là ngươi, Tần Dương. Cho nên ta đã bảo đồ tôn của ta là Trần Vĩnh Lượng trừ khử ngươi. Chắc chắn là đã đoạt được cơ duyên lớn. Chi bằng ngươi hãy giao ra toàn bộ cơ duyên, rồi tự phế đan điền. Ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Thật nực cười. Ngươi cho rằng ngươi thật sự thắng được ta sao? Kiếm của ngươi đã bị ta phế, mà ta đã đạt đến đỉnh cao độ kiếp. Nói là bán tiên cũng không ngoa. Ở nhân gian này ta là kẻ mạnh nhất, trừ khi ngươi, Tần Dương, là tiên nhân dáng thế. Dù ta không phải tiên nhân, nhưng ta cũng có thể lấy mạng ngươi. Nếu ngươi có thể lấy mạng ta, cơ duyên của ta liền thuộc về ngươi. Sảng khoái. Mạnh thật đấy. Nhưng ngươi đã mất đi thanh thần khí đó thì không thể làm ta bị thương. Tiên khí thực sự mạnh mẽ, căn bản không phải dựa vào vật liệu rèn thành, mà là dựa vào đại đạo. Kiếm đến, mọi vật trên cõi trần này đều có thể bị hủy diệt. Còn ta, Tần Dương, tu luyện chính là vô vi đạo. Chỉ cần đạo của ta còn, thì ta có thể tái tạo lại tiên khí. Kiếm vô danh quyết. Chiêu thức thứ nhất, cản gió. Tại sao? Ta đã đạt đỉnh cao độ kiếp rồi. Tại sao ta vẫn không thắng được ngươi? Ngươi giao Đan Sơn Tiên Thảo ra đây, ta sẽ nói cho ngươi biết. Không ngờ lại biết ta có con bài tẩy Đan Sơn Tiên Thảo này. Quả nhiên, không nên tham chiến thì hơn. Đây chính là thần đan luyện từ Đan Sơn Tiên Thảo. Nhân gian chỉ có một viên duy nhất. Đạo gia ta sắp phi thăng thành tiên rồi. Tần Dương, ngươi cứ ở lại nhân gian mà đợi đi. Ngươi nghĩ mình chạy thoát được sao? Tống phu tử, đừng đuổi theo nữa. Ngươi là kẻ giúp đỡ Trần Hành Chu, ta là người bảo vệ thiên đạo phương này. Tam giới có trật tự, thiên đạo không thể làm trái. Việc đã định, nên xảy ra thì vẫn sẽ xảy ra. Tần Dương, muốn lấy mạng Trần Hành Chu ta sao? Ngươi còn non lắm. Vậy sao? Kẻ nào dám tự tiện xông vào phủ đệ của ta, mất mạng rồi ngươi sẽ biết. Ta là Tần Dương. Đây. Nhưng trong cơ thể Trần Hành Chu có Đan Sơn Tiên Thảo, ta không thể để mẹ mình phải chịu đựng sự dày vò
của thiên cương chi độc đời đời kiếp kiếp. Ta hiểu tâm trạng của ngươi. Người bị giày vò là mẹ ta. Ngươi hiểu cái gì? Bà ấy cũng là mẹ của ta. Ngươi đang nói nhảm cái gì vậy? Kiếm vô danh quyết chiêu thức thứ nhất, cản gió. Tại sao ngươi lại? Ta chính là ngươi. Ta cũng là Tần Dương. Ngươi đừng hòng lừa ta. Ta chính là ta. Ngươi chính là ngươi. Ngươi không phải Tần Dương. Ta cũng không phải Tần Dương. Nhưng ta nhất định phải cứu mẹ của ta, bảo vệ tốt gia đình của ta. Thiên đạo không thể thay đổi. Ngươi cũng không cứu được mẹ đâu. Hãy buông bỏ chấp niệm trong lòng đi. Nếu ta không buông thì sao? Vậy ta sẽ giúp ngươi buông bỏ cho đến khi cùng tan biến. Không, thiên đạo này là có thể thay đổi. Năm đó ta cũng nhẫn tâm như ngươi, nhưng đổi lại chỉ là đau khổ hơn mà thôi. Ta ẩn mình ở Thiên Tú Phường, chỉ mong nhân cơ hội trở về thăm những người thân còn sống. Thế là mãn nguyện rồi. Nếu ngươi là ta thì ta cũng nói cho ngươi biết, ngươi không ngăn cản được ta. Thiên mệnh đã định, sẽ không sai được. Đã nói chúng ta là ngang tài ngang sức thì chúng ta là ngang tài ngang sức. Ra chiêu đi. Kiếm vô danh quyết chiêu thức thứ 3, Chu Tiên. Còn một chiêu nữa. Chuyện gì vậy? Ngươi dù có là ta của tương lai thì đã sao? Đời này ta nhất định phải bảo vệ gia đình chu toàn, bảo vệ những điều tốt đẹp trên thế gian này. Tạp đạo, chẳng lẽ thiên đạo thật sự có thể thay đổi sao? Nếu đã như vậy, ta sẽ giúp ngươi một tay. Nhanh đón kiếp nạn cuối cùng đi. Dung hợp hiến tế. Đây, sức mạnh thật mạnh mẽ. Là ngươi chán sống. The film was translated and narrated by M Media. Dừng tay đi. Đây là cơ hội tốt nhất để cứu chữa cho mẹ. Mẹ, hãy nói cho ta biết tất cả những gì ngươi biết. Đây là thần thạch được luyện từ tam giới. 3 dòng thời gian song song vốn dĩ chỉ là một dòng thời gian. Khi ngươi lấy được thần thạch khối thứ nhất, không gian chia tách, ta liền sinh ra. Còn khi ngươi không ngừng truyền linh khí vào thần thạch, không gian thứ 3 liền sinh ra. Đồng thời cũng sinh ra tên phế vật họ Tống kia. Hắn chỉ có thể dựa vào thần thạch không ngừng xuyên không, chịu đựng đau khổ. Còn ta chính là chấp niệm hóa thành tình cảm của ngươi. Trên con đường tu hành, ngươi đã quên mất gia đình, quên mất tất cả. Mà ta, thứ duy nhất ta muốn chính là cứu gia đình của mình, cứu cha mẹ và muội muội đã mất mạng của ta. Bọn ta đều là sự hèn nhát. Chấp niệm của ngươi hóa thành. Ta từng vì con đường tu tiên mà quên đi tình thân, mất hết nhân tính, cho đến khi Long Nguyệt vì ta mà mất mạng. Tô Xảo Xảo cũng quay lưng rời bỏ ta. Ta đã thức tỉnh. Cho đến hiện tại, sau khi trùng sinh, ta mới nhận ra, nếu một người trở thành kẻ không có máu thịt, không có tình thân, không có cảm xúc, không có cá tính như loài cầm thú, vậy sống trên đời còn có ý nghĩa gì? Vậy Long Nguyệt và Tô Xảo Xảo là vì sao? Nếu Long Nguyệt không mất mạng, Tô Xảo Xảo không phản bội ngươi, thì đến bao giờ ngươi mới cảm nhận được nỗi khổ nhân gian, để đánh thức chút cảm xúc cuối cùng trong ngươi?
Ta đã sớm dặn dò Xảo Xảo mọi chuyện rồi. Tình cảm của hai người phụ nữ này dành cho ngươi. Cũng đến lúc ngươi nên trả nợ rồi. Ta đã hiểu. Trên đời này chỉ có tình yêu và tình thân mới là nhân gian đại đạo chân chính. Chúng ta đều công đức viên mãn rồi. Con trai, con đã về rồi. Mẹ, cha, ca, muội muội, ta vừa có một giấc mơ rất dài. Con đã về rồi, con trai, mẹ cảm thấy bây giờ tốt hơn nhiều rồi. Kẻ phụ bạc, đây mới thực sự là nhân gian đại đạo.